Yeah. Xin chào các anh chị em, cô chú đã quay trở lại với kênh của Na. Na rất là biết ơn tại vì tuần trước có rất là nhiều người đã xem video Na đã up lên hơn một năm trước khi Na mang thai và đã quay lại Mỹ để nói về việc đi shop văn hóa ở bên Mỹ. Và Na đã có rất là nhiều người bên ngoại về sự khác biệt giữa văn hóa. Cho nên là muốn chia sẻ nhiều hơn về sự khác biệt văn hóa về con người Mỹ và người Việt Nam. Là thì thường chia sẻ nhiều hơn về sức khỏe, nhưng mà thấy rất là nhiều người quan tâm đến chủ đề này thì Na sẽ chia sẻ thêm. Hôm nay Na sẽ chia sẻ 3 lý do Na không sống ở bên Mỹ nữa. Gần 5 năm trước, Na đã bỏ nước luôn. Na đã sinh ra và lớn lên ở bên Mỹ. Và Na biết ơn vì điều đó, tại vì có nhiều người thì sống ở nước khác và rất là muốn sang Mỹ sinh sống. Có nghĩa là họ chưa hiểu cuộc sống ở Mỹ như thế nào, hay họ muốn có một cái gì đó khác trong cuộc sống. Thì điều đó cũng có lý. Nhưng mà Na thì đã cảm thấy rất là chán với cuộc sống ở bên Mỹ. Và đã có khá là nhiều người nước ngoài, nhiều người Nam Mỹ và người châu Á, khá là nhiều người bạn từ nước khác khi đi học trường cấp 3 và trường đại học nữa, thì Na đã có ý trong đầu để đi du lịch rất là xa. Không có nghĩa là Na không có thích Mỹ nữa, nhưng mà Na muốn khám phá một nước khác mà thôi. Sau khi Na đã đi du lịch và khám phá những nước khác như Thái Lan và Việt Nam, thì Na nhận ra là Na không muốn sống ở Mỹ nữa. Có lẽ trong tương lai Na sẽ quay lại Mỹ thôi. Và có nhiều người nói là ủa, Na có con rồi thì sẽ rất tốt, và con lớn lên ở bên Mỹ. Na sẽ chia sẻ thêm về chủ đề đó, nhưng mà hôm nay Na sẽ tập trung vào 3 lý do trên Na không sống ở bên Mỹ nữa. Lý do đầu tiên là chi phí rất là cao. Cuộc sống hàng ngày thì phải mua rất là nhiều đồ. Đồ ăn mắc lắm, thuê nhà mắc lắm, mua nhà cực kỳ đắt đỏ. Tất cả mọi thứ thì rất là mắc. Và cũng có văn hóa kiểu là cái này là của mình, cái này là của bạn, không chia sẻ với nhau, thì mọi thứ rất là riêng, thì phải bỏ rất là nhiều tiền để thuê nhà. Na thì đã học đại học và cũng đã lấy thạc sĩ luôn. Na đã có công việc rất là ổn và tốt, nhưng mà vẫn khá là vất vả và chưa thấy thoải mái để sống cuộc sống mà mình muốn. Ví dụ mình đi siêu thị ở bên Mỹ, mua một chai bơ là $3, hay chai hữu cơ là 4 hay $5 một chai luôn. Ở Việt Nam thì có thể mua một ký là $1. Và nước Ecuador ở Nam Mỹ, đây là nơi mà nó ở Ecuador nha, nó có thể mua 3 chai bơ cho $1 thôi. Và khi nào sống ở bên Mỹ, nào sống ở thành phố Chicago, là đã thuê phòng ở đó ít nhất là $1,000 một tháng, có thể đến $2,000 một tháng. Và chưa biết là nhà đó có tốt không, có an toàn không, có nhà bếp rỗng hay không. Nhưng mà ở nước khác thì có thể sống thoải mái hơn và không cần phải lo về việc tiền mỗi ngày, có thể sống thoải mái hơn, tự do hơn. Nó vẫn nghĩ là con người nên làm việc, con người nên có một đam mê nào đó để phát triển mỗi ngày. Không có nghĩa là mình nên kiếm tiền ở Mỹ xong rồi sống ở nước ngoài rất là thoải mái và không làm việc. Không phải, mà là mình nên làm những việc mình thích, mà mình không cần phải cẩn thận mỗi ngày là mình không có đồ, mình không có đồ ăn, hay không có tiền để tiêu cho những gì mình thích. Chắc chắn là mình nên sống đơn giản hơn, nhưng mà có đủ tiền để sống cũng rất là cần thiết, đúng không?
Và nếu như bạn muốn sống ở khu an toàn ở Mỹ thì chắc chắn ở đó sẽ mắc hơn nữa. Ở Chicago thì có khá là nhiều bạo lực. Thì nếu bạn muốn sống ở khu vực mà không có bạo lực xung thì bạn sẽ phải trả nhiều tiền hơn. Lý do thứ hai là nào không sống ở Mỹ nữa là văn hóa. Hối tiếc để nói về vấn đề này tại vì nó là người Mỹ và rất là muốn nước của mình là nước tốt. Nó vẫn nghĩ là Mỹ là nước tốt nhưng mà sau khi đi du lịch ở châu Á và Nam Mỹ thì nó thấy con người ở đây rất là thân thiện. Người Mỹ cũng thân thiện nhưng mà có xu hướng là phàn nàn về cuộc sống hay chính phủ. Nó thấy là con người thì chia ra hai bên, trắng và đen, phải và trái, cái này cái kia. Mà thực ra thì cuộc sống khá là linh hoạt và mình không cần phải chọn một bên. Mình có thể biết mặt tốt và mặt xấu của hai bên và có thể chấp nhận sự khác biệt. Nhưng mà nó thấy ở Mỹ bây giờ thì hồi có và đặc biệt sau khi mùa dịch tại vì có nhiều người không muốn bị check vaccine và cũng có nhiều người bị check vaccine thì hai bên đã cãi nhau rất là nhiều và thời điểm đó có rất là nhiều xích mích trong gia đình thì nó thấy nhiều người đã chọn suy nghĩ của mình trước. Bạn có hiểu không? Hơi có để giải thích bằng tiếng Việt. Xin lỗi, nó vẫn đang học tiếng Việt thì hy vọng là các video tiếp theo nó sẽ nói rạng hơn nữa. Nhưng mà nó nghĩ là bạn có thể hiểu một cách đơn giản mà thôi là văn hóa của Mỹ hơi bị mất. Nó thích Mỹ tại vì có rất là nhiều người từ khắp thế giới. Có người Ấn Độ nhà, có người Trung Quốc nhà, có người Việt Nam nhà, có người Thái Lan, có người Mexico, có người Ý, người Thụy Sĩ, nhiều người lắm luôn á. Đặc biệt ở thành phố thì các bạn có thể đi Chinatown và ăn uống thoải mái. Các bạn muốn ăn gì thì các bạn có thể thấy đó. Nhưng mà mặt khác là Mỹ không có một văn hóa vững chắc. Nó có nói dễ hiểu không? Rồi, đó là lý do thứ hai. Lý do thứ ba là không sống ở Mỹ nữa mà sống ở nước ngoài như châu Á, Đông Nam Á và Nam Mỹ là hơi có để sống một cách lãng mạn. Lý do này bao gồm cả đồ ăn nha, thời tiết nha và tâm lý. Tại vì nếu mình muốn sống lãng mạn mình phải ăn uống những đồ tươi và mình phải suy nghĩ tích cực. Mình nên hạn chế stress và mình nên có một môi trường thoải mái để sống. Ở Mỹ cũng có rất là nhiều thiên nhiên nhưng mà người ta không có thời gian để tận hưởng nó tại vì họ làm việc 40 tiếng, 50 tiếng mỗi tuần thì không có thời gian để đi ra ngoài tận hưởng. Ở đây thì nó có thể làm việc, có thể chăm sóc em bé mà cũng có thể đi ra ngoài, đi dạo, đi gần sông, đi leo núi mỗi ngày. Nó rất là thích điều đó. Mình đang sống vì cái gì? Vì tiền hả? Hay để tận hưởng cuộc sống? Ở Mỹ thì nó đã nói rồi là trái bơ rất là mát, trái cây và rau đặc biệt hữu cơ sạch sẽ rất là đắt tiền và nó ưu tiên sức khỏe. Thì nếu muốn sống ở bên Mỹ và ăn uống lãng mạn thì bạn phải có rất là nhiều tiền. Với lại người Mỹ nào cũng biết là khi đi siêu thị với con cái thì chúng sẽ muốn tất cả mọi thứ đúng không? Ở Mỹ thì rất là có tại vì có rất là nhiều quảng cáo cho những đồ chiên và chế biến. Nó đã quay lại Mỹ với bé một lần và bé đã đi siêu thị với mẹ Na và muốn tất cả mọi thứ khoai tây chiên và bé chưa biết đó là cái gì tại vì bé đã sinh ra và dành những năm đầu tiên ở nước này và ở đây không có những đồ như thế, chỉ có rau và trái cây tươi mà thôi. Ở Mỹ thì có McDonald's khắp nơi luôn thì nếu bạn đi xe, đi du lịch từ ban ngày đến ban kia thì rất là khó để đi mua
Đồ tươi ngon chỉ có McDonald's và KFC và Taco Bell và rất là nhiều nhà hàng nhang như thế thôi, thì khá là có để sống lãng mạn. Rồi, là muốn chia sẻ 3 lý do thôi để các bạn biết không phải là nước Mỹ hoàn hảo, và cũng để biết là nếu như bạn không thể đi du học hay đi du lịch ở nước ngoài thì cũng không sao cả, tại vì Việt Nam rất là phong phú và có rất là nhiều chỗ để khám phá. Và các bạn cũng rất là may mắn tại vì bạn có rất là nhiều trái cây nhiệt đới và rất là nhiều đồ tươi ngon, đặc biệt ở miền Tây, ở miền Nam, miền Bắc, miền Trung cũng có, nhưng mình đã thấy ở miền Tây rất là nhiều, và mọi người có thể sống thoải mái và không cần phải lo về ngày mai. Rồi, hy vọng là video này có ích cho các bạn, và nếu các bạn có thắc mắc gì về cuộc sống ở bên Mỹ hay trải nghiệm của Na ở bên Nam Mỹ hay ở Việt Nam thì đừng ngại và hỏi Na nhé. Hẹn gặp lại và tạm biệt.